question de plusieurs crises d'épilepsie, il faut au moins 2 crises d'épilepsie pour parler d'épilepsie. Nếu mà đã nói cái động kinh này ít nhất cũng có 2 cơn mới là động kinh, chứ đừng có mới có một cơn thì đó là chừng đó là động kinh rồi. C'est parfois le signe révélateur d'une tumeur, d'une infection, comme ça. Đôi khi có thể cái động kinh đó nó do những cái khối u hoặc là những cái nhiễm trùng. Dans certains cas, on peut faire une chirurgie d'épilepsie lorsque l'épilepsie est sévère et que les médicaments ne marchent pas. On peut enlever la lésion lorsqu'il y a une lésion d'imagerie. Đôi khi đối với những cái động kinh mà điều trị không đáp ứng với nội khoa thì có thể là phải phẫu thuật để lấy đi cái tổn thương nó gây ra động kinh đó. Alors quand l'épilepsie commence tard chez l'adulte, après 40, 50 ans, on chercherait une tumeur, un méningiome, une métastase. Đối với động kinh xuất hiện ở người lớn sau 30-40 tuổi, lúc đó chúng ta phải tìm nguyên nhân, có thể là những khối u di căn hoặc khối u màng não. Les différents types cliniques d'épilepsie. Có nhiều dạng động kinh khác nhau. Il y a certaines épilepsies où on sait qu'on ne va pas trouver de lésion si on fait une imagerie. Có những cái động kinh thì chúng ta không thấy được nguyên nhân trên hình ảnh. Les crises tonico-cloniques généralisées de l'enfant, de l'adolescent, il n'y aura jamais de lésion visible en imagerie, c'est pas la peine de faire une imagerie. Có những cái cơn co giật ở những đứa trẻ nhỏ thì thông thường là không có thấy được nguyên nhân trên hình ảnh đâu, do đó đa phần là không cần phải làm cho nó nặng. Les crises hyperthermiques du nourrisson, c'est pas la peine de faire une imagerie non plus. Có những cái cơn mà hyperthermie là tăng thân nhiệt ở đứa nhỏ thì cũng không cần phải làm cho nó nặng. Par contre, il y a des crises qui sont partielles ou à début partiel. Par exemple, ça commence par des mouvements de la main, du bras. Éventuellement, ça se généralise dans tout le corps. Và tuy nhiên có những cái trường hợp là động kinh khu trú, đầu tiên nó có thể co giật một phần, rồi sau đó nó toàn thể hóa, nó gây co giật toàn thân. Quand on a une crise à début partiel, il y a plus de risque d'avoir une lésion focale. À ce moment-là, c'est pas utile de faire une imagerie. Nếu chúng ta có những cái trường hợp mà động kinh khu trú như vậy thì thông thường nó sẽ có những cái tổn thương khu trú, do đó chúng ta sẽ làm cho nó nặng để tìm cái tổn thương đó nằm ở đâu. Alors, quand on fait une imagerie d'épilepsie, il faut avoir des renseignements cliniques. Khi đọc hình ảnh động kinh phải có yếu tố lâm sàng. Souvent, on va chercher toutes petites lésions qui sont très peu visibles. Tại vì luôn luôn tìm những cái tổn thương rất nhỏ, rất khó thấy. Souvent, au scanner, on va rien voir, il faut faire une IRM. Và thường thì CT không thấy gì hết, phải làm cũng từ. IRM, il faut avoir les renseignements cliniques, il faut savoir où commencer les crises pour savoir où chercher. Trên động từ thì phải có, khi đọc động từ phải có yếu tố lâm sàng là cái động kinh nó khởi phát ở đâu để khu trú được cái vị trí nào chúng ta cần tìm, cái vị trí giải phóng nào chúng ta cần tìm cái tổn thương. Par exemple, quand vous avez des crises à début moteur, vous allez chercher au niveau du cortex moteur, de la région précentrale. Ví dụ như cái động kinh nó khởi phát từ vận động thì chúng ta sẽ tìm ở cái vùng não vận động tiền trước hồi cảnh trung tâm. Vous avez des hallucinations visuelles, vous cherchez au niveau du cortex occipital par exemple. Nếu cái động kinh nó khởi phát bằng những cái cơn rối loạn về nhìn thì chúng ta sẽ tìm ở cái vỏ não ở vùng occipital, vùng chóp. La clinique et l'électroencéphalogramme vous orientent vers la localisation présumée de la lésion. Vì do đó, theo cái lâm sàng đó thì chúng ta sẽ định vị, chúng ta gom lại xem là cái tổn thương sẽ nằm ở cái vị trí giải phẫu nào để chúng ta đi tìm. Si vous n'avez pas la clinique, vous allez souvent rater des lésions ou dire des bêtises. Nếu không có lâm sàng thì chúng ta sẽ bỏ mất, chúng ta sẽ không đọc được tổn thương đâu, chúng ta sẽ làm bệnh. Voilà, c'est des hallucinations auditives, c'est le cortex temporal. Ví dụ như là những cái ảo giác về thính giác thì ở vùng thái dương chẳng hạn. Sensation d'avoir déjà vécu quelque chose, c'est la région temporale interne. Có những cái cảm giác như bệnh nhân có cảm giác như đã từng sống qua cái trạng thái đó rồi thì chúng ta tìm cái vỏ não thái dương. Une impression d'être étranglé, c'est l'insula. Có thể cái cảm giác như là cái co thắt ở cái vùng thanh quản như này. Donc normalement, on ne devrait pas faire d'imagerie si on suspecte une épilepsie idiopathique sans lésion visible. On fait une imagerie si on suspecte une lésion, surtout en cas de début partiel. Do đó, những cái trường hợp nào mà chúng ta nghĩ là động kinh nguyên phát và không có thấy được cái tổn thương nguyên phát thì chúng ta sẽ không làm những cái nặng. Còn những cái trường hợp nào mà động kinh mà kiểu như động kinh khu trú thì chúng ta sẽ làm cái chỗ đó là để chúng ta tìm cái tổn thương khu trú.
Le meilleur examen, c'est l'IRM. Tiếp theo là cái kỹ thuật khảo sát phần tử. Un IRM 3 Tesla, c'est mieux qu'un 5 Tesla. 3T thì tốt hơn 1.5T. En général, on fait un examen sans injection. Đa phần là chúng ta không chích thuốc tương phản. Sauf chez l'adulte, on cherche une tumeur, la personne, quand ça débute tardivement, autrement, il n'y a pas besoin d'injecter d'habitude. Ngoại trừ những trường hợp người lớn động kinh xuất phát ở người lớn, chúng ta tìm những khối u thì chúng ta có thể cần phải chích, còn những đa phần những trường hợp còn lại là không cần phải chích. C'est bien de faire des séquences 3D pour pouvoir reconstruire ensuite en millimétrique dans tous les plans. Encore une fois, là, on cherche des choses toutes petites. Tốt nhất là chúng ta khi mà làm động kinh như vậy thì chúng ta làm những cái chuỗi xung, những lá cắt mỏng 3D dưới từ 1 mm trở xuống chẳng hạn, để từ những cái sợi mỏng đó chúng ta sẽ tái tạo trên nhiều mặt phẳng để tìm những tổn thương nhỏ. Enfin, 3DT1, on voit bien la différence substance les substances blanches en T1. 3DT1 chúng ta thấy được phân biệt giữa chất trắng và chất xám rất là tốt. 3DT de flare ou du flare en 2D dans au moins deux plans. Chúng ta có thể làm T2 flare hoặc chúng ta làm T2 flare trên 2 mặt phẳng. T2 en haute résolution, en coupe coronale, si on veut voir les hippocampes, des coupes coronales perpendiculaires aux hippocampes en T2. Có thể chúng ta làm những cái chuỗi xung T2 có độ phân giải cao, ví dụ như chúng ta chụp chuỗi xung T2 có độ phân giải cao qua cái vùng hải mã, chúng ta vuông góc với cái trục hải mã. Actuellement, si on voit rien sur les autres séquences, on peut faire un T2 étoile moins sweep pour chercher un petit cavernous. Sau đó có những cái chuỗi xung khác chúng ta có thể làm tiếp, ví dụ như có thể làm T2, T2 để tìm những cái số ít hoặc cái cavernous nhỏ. Alors, le plan de coupe, il dépend de la localisation présumée de la lésion. Do đó, cái mặt phẳng mà chúng ta chọn lựa sẽ tùy thuộc vào cái lâm sàng, cái tổn thương nằm ở vị trí nào, chúng ta nghĩ tới tổn thương vị trí giải phẫu nào thì chúng ta chọn lựa cái mặt phẳng để chúng ta chụp. Si c'est d'épilepsie temporale, il faudra absolument faire des coupes coronales perpendiculaires au plein hippocampique si possible. Nếu tổn thương thái dương thì chúng ta phải làm, chắc chắn chúng ta làm những cái mặt phẳng coronal mà vuông góc với hội hải mã để tìm cái tổn thương thái dương. Si vous faites juste des coupes axiales, les coupes axiales de 5 mm, c'est pas un bilan d'épilepsie, vous allez rater presque toute la lésion. Nếu mà axial mà có thể bỏ qua những cái tổn thương, nếu tìm cái tổn thương của hội hải mã thế này. L'épilepsie, c'est ce qui est le plus difficile en neuroradiologie, je pense. C'est vraiment des choses toutes petites qu'on va chercher. Cái epilepsy là rất là khó, tại vì những tổn thương của epilepsy, của động kinh thường là những tổn thương rất là nhỏ. Trong hình ảnh học thần kinh thì cái hình ảnh học của động kinh theo ông là cái khó nhất là cái sức khỏe nhỏ. Và các bạn hãy là như động kinh là ở người nào lâm sàng bác sĩ người ta Thông thường không có. Donc souvent, plus ça débute tôt chez le jeune enfant, plus les lésions sont grosses. Et quand ça commence chez l'adolescent, l'adulte jeune, les lésions sont toutes petites. Nếu cái tổn thương, cái động kinh mà xuất hiện ở đứa nhỏ thì thông thường những tổn thương tương đối khá lớn. Còn tổn thương xuất hiện cái động kinh xuất hiện càng trễ ở những đứa trẻ lớn, người lớn thì cái tổn thương thường là nhỏ. Voilà le genre de lésion qu'on cherche chez l'adulte. Et un 5 Tesla, on voit rien. À 3 Tesla, on voit juste un tout petit truc. C'est une toute petite dysplasie corticale focale. Ví dụ so sánh giữa 1.5 và 3 Tesla ở người lớn thì đây cái hình của 1.5 hầu như chúng ta không thấy gì hết, nhưng qua cái hình 3 Tesla chúng ta thấy một chút xíu nhỏ ở đây, thì nó là một cái đoạn sản khu trú bờ não nhỏ cái vùng này. Ce genre de choses qu'on va chercher. Donc vous comprenez que c'est plus facile si vous avez la clinique. Si la clinique vous dit c'est temporal interne, on regarde déjà le temporal. Do đó cái điều quan trọng là phải biết được lâm sàng cái khu trú, cái vị trí tổn thương nó nằm ở vị trí nào để chúng ta tìm. Ví dụ như cái tổn thương trên lâm sàng nó gây ra ở vùng hồi thái dương trong thì chúng ta chưa tập trung đi tìm tổn thương ở cái vùng thái dương trong. Vous comprenez que c'est bien d'avoir des boucles millimétriques pour reconstruire dans tous les plans pour savoir si ce truc c'est un effet de volume partiel ou si c'est bien une lésion. Do đó khi làm nên làm những cái cắt mỏng mm, sau đó chúng ta tái tạo trên nhiều mặt phẳng để loại đi cái gì, để loại đi nếu mà nó cắt dày thì chúng ta có thể bị cái hiệu ứng của volume thì chúng ta có thể bị lầm. On est orienté par la localisation de la lésion. Là, on va voir les différents types de lésions en fonction de la localisation. Tùy theo cái vị trí nó sẽ có những cái tổn thương khác nhau thì bây giờ chúng ta đi theo cái plan để tìm tổn thương. Sur la ligne médiane, il n'y a pas beaucoup de lésions qui donnent des épilepsies.
ở ngay cái đường giữa thì không có nhiều tổn thương nó gây ra động kinh. La seule, c'est l'amartome hypothalamique. Tổn thương nhất có thể là cái hàm tôm của hà đồi. C'est une malformation, c'est une boule de substance grise dans le plancher du troisième ventricule. Đó là một cái tổn thương, nó là một cái khối chất xám nằm ở sàn của đau chân tay. La clinique, elle est très évocatrice. Thì là lâm sàng thì rất là gợi ý. Des épilepsies particulières avec des crises de fou rire. On appelle ça l'épilepsie gélastique. Cười. Cái lâm sàng đặc trưng đó là nó gây ra những cái cơn cười vô cớ. Des crises de pleurs, Đôi khi cái cơn khóc giật hờn vu vơ. on peut aussi donner des pubertés précoces, mais là on parle des épilepsies. Và thường cái này nó gây ra một cái dậy thì sớm nhiều hơn là cái động kinh. Ce sont des lésions qui sont un peu comme la substance grise, qui ne prennent pas le contraste, qui ne vont pas grossir avec le temps. Đây là một cái khối tín hiệu thương được chất xám và cái tổn thương này nó không lớn theo thời gian. Sur les coupes sagittales, on dirait que c'est sur les médiales, mais c'est toujours collé à l'hypothalamus d'un côté ou de l'autre. Đó, ngay cái sa tăng thì chúng ta ở đường giữa, nhưng mà trên cái corona thì chúng ta thấy nó sẽ dính với cái vùng đồ thị một với đằng bên kia. Qu'est-ce que vous pensez de se passer en pleine épilepsie? Các chị nghĩ gì trong trường hợp là bệnh nhân có bị động kinh này? Si on n'a pas la clinique, c'est difficile. Là, il y a un tout petit amartome hypothalamique, une toute petite boule ici. Nếu không có lâm sàng rất là khó. Thì trong trường này cái gì? Nó có một cái hào tôm nhỏ nhỏ ở đây. Bien sûr, si le bon c'est IRM cérébral, ils auraient du mal à voir ça, parce que c'est très fort. Il faut avoir les renseignements cliniques. Si le clinicien il vous dit je veux une IRM cérébrale, c'est tout. Thì do đó phải có lâm sàng. Giả sử nên nếu thì chúng mình mới tìm được. Còn nếu không có, chỉ một cái câu duy nhất là còn có từ não đi, làm sao bỏ hết, làm sao không tìm được cái này đâu. Les médianes, donc il y a une seule lésion, c'est l'amartome. Après, il y a les régions temporales. La région temporale, il y a beaucoup de lésions. Do đó cái tổn thương ở đường giữa gây ra động kinh thì chỉ có hàm tôm thôi. Còn đối với cái tổn thương ở vùng thái dương trong thì rất nhiều tổn thương gây ra động kinh. C'est important de faire des coupes coronales perpendiculaires aux hippocampes. Do đó rất là quan trọng là sẽ làm các corona vuông góc với cái trục hải mã. Ça, c'est la partie interne du lobe temporal en coupe coronale. Đây là cái phần của thái dương trong trên cái lá cắt corona. Il y a le tronc cérébral, là il y a le tronc du cervelet, là il y a le lobe temporal. Cái thân não nằm ở đây, thân não nằm phía trong này. Đây là cái lều tiểu não và đây là cái phần của thái dương. Ça, c'est le corps temporal du ventricule latéral, et ça, c'est l'hippocampe. Cái này là não thất bên, cái sừng thái dương não thất bên và đây là cái hải mã nằm ở đây. L'anatomie est compliquée, mais ça sert à rien de connaître. Cái này hơi phức tạp, nên mình cứ làm như vậy thôi, đừng quan tâm. Il y a une chose qu'il faut connaître, c'est ce sillon. Ça, c'est le sillon collatéral, il y a le sillon ici. Cái cần biết là cái này, cái sillon này, cái lãnh này là lãnh bên. Normalement, il n'y a pas de substance grise en dehors de la corde temporale du ventricule latéral ici. Bình thường không có chất xám nào ở nằm phía trong cái vị trí này của sau với cái lãnh bên nha. Vị trí này không có chất xám gì hết. Ce sillon ne doit pas remonter trop haut. Nếu cái sillon lateral này nó lên quá cao, L'hippocampe, il a une certaine largeur et une certaine épaisseur. cái hải mã nó có một cái chiều ngang và chiều cao nhất định. À la surface de l'hippocampe, on voit deux petits sillons et parfois trois petites boules à la surface. Cái hải mã này thì nó có một hoặc hai cái rãnh và đôi khi cái bờ trên hải mã nó có một hai nốt. Alors une des lésions les plus fréquentes à l'origine de l'épilepsie temporale, c'est la sclérose hippocampique, sclérose mésiale, sclérose hippocampique. Một trong những cái tổn thương của vùng thái dương mà gây động kinh thường nhất đó là cái xơ hóa hải mã. On imaginez, on aura une diminution de volume de l'hippocampe. Trên này là chúng ta thấy cái hải mã nó teo nhỏ. Il y a un hypersignal T2 au flair de l'hippocampe. Trên T2 hoặc T2 flair. Souvent c'est discret, il faut bien regarder. Thông thường thì rất là nhỏ, chúng ta phải nhìn cho kỹ. Alors là, c'est une grosse atrophie de l'hippocampe droit.
avec un hypersignal T2 flair. Trong trường này thì cái hải mã này thì teo rất là nhiều, chúng ta thấy nó tăng tín hiệu trên T2 flare. Là, en fait, les deux hippocampes sont un peu atrophiques, donc il faut éviter de comparer les deux côtés. Parfois, il y a des lésions bilatérales, dans 15% des cas, c'est bilatéral. Luôn luôn phải so sánh hai bên hải mã như nào, đôi khi có những trường hợp là nó bị cả hai bên luôn. Qu'est-ce que vous pensez de celui-là? Các anh chị nghĩ gì về cái này? Sclérose hippocampique gauche et une atrophie de l'hippocampe gauche par rapport au droit, une hypersignalité de flair. Đó là sơ hóa hải mã bên trái, cái hải bên trái nó teo nhỏ sang bên phải và nó tăng tín hiệu trên T2 flare. Ça, c'est des lésions déjà sévères, c'est rarement aussi marqué. Cái tổn thương này là nặng rồi, thông thường cái tổn thương rất là nhẹ, nó không có rõ ràng như thế này đâu. Ce qu'on cherche, c'est toute petite chose. Si vous faites juste des coupes axiales, vous verrez rien. Do đó chúng ta tìm những cái tổn thương rất nhỏ, nếu chúng ta chỉ có những cái axial không thì bỏ hết, không thấy được cái gì. Parfois, dans les scléroses hippocampiques sévères, on peut avoir aussi des anomalies de signal de la substance blanche du lobe temporal en avant, comme ça. Đôi khi trong những cái trường hợp mà sơ hóa hải mã nặng, chúng ta có thể thấy bất thường tín hiệu của chất trắng ở cái vùng thái dương này nữa. La substance blanche est normale ici, elle est en hypointense en T2, elle est devenue un peu trop blanche. Thì trong trường này bình thường cái chất trắng nó đen như thế này, còn trong trường này bất thường chất trắng nó tăng tín hiệu. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các anh chị nghĩ gì về cái này? Pareil, il y a l'atrophie, une hypersignalité de l'hippocampe à gauche, sclérose hippocampique gauche. Tương tự, cái hải mã bên trái nó teo nhỏ và tăng tín hiệu. Đó là sơ hóa hải mã bên trái. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các anh chị nghĩ gì về này? Các anh chị nghĩ gì về cái này? L'hippocampe gauche, il n'est pas très large, hein. Normalement il devrait être un peu plus large. Le sillon collatéral est un peu trop profond. Cái hải mã ở bên trái nè, nó cũng rộng, bình thường nó rộng hơn xíu này, hơn nó hơi bị nhỏ lại. Đồng thời cái lạnh bên nó thì hơi lên cao chút xíu, đến vô sâu. Petite malformation de la région temporale interne gauche, on appelle ça la malrotation hippocampique. Nó một cái từ nhỏ, một từ sinh nhỏ của cái thủy thái dương trong thì nó gọi là hải mã xoay bất toàn. C'est pas toujours la cause de l'épilepsie. Hein. Parfois, c'est juste le signe que le cerveau s'est pas bien développé, qu'il y a un problème un peu plus général. Cái này không luôn luôn nó là nguyên nhân của động kinh đâu, nó có thể là chỉ là một cái phát triển không hoàn toàn của cái não mà thôi, chứ không phải luôn luôn cái này gây ra động kinh. Quand vous trouvez une lésion, vous continuez à chercher, parce que souvent les lésions elles sont multiples dans l'épilepsie. Nếu thấy một tổn thương thì phải tiếp tục tìm coi có tổn thương nào khác nữa hay không. Vous voyez autre chose? Thấy cái gì khác nữa không? Các chị thấy gì khác nữa hay không? Là, les vallées sylviennes n'ont pas la même forme. Cái hình thái của cái thung lũng Sylvian hai bên. Celle-là elle est un peu trop large, puis un peu le cortex il est un peu épaissi ici. Cái thung lũng Sylvian bên phải hơi rộng và cái vỏ não, cái ổ não này nó hơi dày hơn. Il y a probablement une petite malformation du cortex comme ici. Do đó có thể là một cái bất thường của vỏ não ở vị trí này. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Nghĩ gì về này? Là, il y a encore un hippocampe qui n'est pas assez large par l'autre côté, le sillon qui est un peu profond, et encore une petite malformation de la région temporale interne. Cũng tương tự, chúng ta thấy đây cái hải mã bên phải này nó rộng, trong khi cái hải mã bên trái nó ngắn hơn và cái sillon lateral, cái đoạn bên đó nó lên cao hơn. Đó là một cái bất thường của cái thái dương trong. Parfois, on a des petits kystes dans la région temporale interne, comme ça. Đôi khi có những cái nang nhỏ ở trong cái vùng thái dương trong giống như trường này. En général, c'est pas pathologique. Thông thường nó không phải là bệnh lý. Évidemment, ça ne donne pas d'épilepsie, c'est pas responsable de l'épilepsie.
và nó không gây ra động kinh, nó không phải là nguyên nhân của động kinh. Quand on a une épilepsie temporale, il faut toujours regarder si le cerveau ne descend pas dans la base du crâne. Parfois, il y a des trous dans la base du crâne, des petites encéphalocèles temporales. Do đó khi đối với trường hợp mà có một cái động kinh thái dương thì sẽ xem kỹ cái vùng thái dương, đôi khi có một cái thoát vị nhỏ nhỏ của cái vùng thái dương nó chui xuống một cái lỗ ở cái vùng đền sọ. Si on ne les cherche pas, on ne les voit pas. Nếu không đi Il faut y penser. không nghĩ tới, không đi tìm sẽ không thấy. C'est pas rare. Không phải hiếm đâu. La physiopathologie, on la connaît pas bien. Về sinh bệnh học thì chúng ta không hiểu rõ. C'est peut-être des gens qui, pendant l'enfance, ont fait une automastoïdie qui peut faire aussi une espèce d'ostéite de la base du crâne. On les traite par antibiotiques, ils sont guéris de leur infection, mais il reste un flou. Có thể trong cái giai đoạn con nít nó bị những cái viêm nhiễm tăng học với viêm xoang nha, xong điều trị nó đáp ứng hết viêm xoang rồi nhưng mà để lại cái di chứng ở xương, nó có một cái lỗ ở xương nha, thì lúc đó cái não nó thoát chịu xuống. Parfois c'est tout petit, parfois c'est gros. Đôi khi thì nhỏ, đôi khi thì rất là bự. On peut avoir des petites tumeurs, des tinèques, des ganglioglios qui nous donnent des épilepsies temporales. Có thể có những cái động kinh vùng thái dương do những cái khối u nhỏ nhỏ vùng thái dương, ví dụ như DNS hoặc ganglioma. Ça c'est une tinèque, c'est des petites images christiques, un peu comme des bulles. Đây là cái DNS, nguyên cái khối DNS với hình cái nang nhỏ giống như là hình ảnh bọc xà phòng. Et une petite tumeur qui prend le contraste, c'est un ganglioglio. Đây là một cái u nhỏ ở vùng thái dương trong, nó có bắt thuốc tương phản thì nó là ganglioma. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các chị nghĩ gì về cái này? Các chị thấy gì? Il n'y a pas d'atrophie ou d'hypersignal des hippocampes. Cái hàng mã hai dương không có teo, không tăng tín hiệu. Vous voyez, il y a une lésion ici hétérogène. Có một cái tổn thương đó không đồng nhất. Un centre hypersignal, une couronne périphérique droite, c'est un petit cavernome. Ở trung tâm tăng tín hiệu và cái viền bên ngoài tín hiệu thấp thì có thể là một cái cavernome. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các chị nghĩ gì? Là, l'hippocampe il est à peu près normal, bon, il n'est pas très large. De l'autre côté, l'hippocampe il est à peu près normal aussi, mais là, il y a une boule de substance grise en dehors du ventricule latéral, c'est pas normal. Hai bên cái hàng mã tương đối gần như bình thường á, không vấn đề. Nhưng bên này, hồi nãy nói rồi, phía trong của phía ngoài của cái sừng thái dương của não bên không bao giờ có chất xám hết. Trong này trời này ha, chúng ta có thấy cái khối chất xám ở đây là có thường rồi. Là aussi, ce sont des hétérotopies de substance grise dans la paroi du ventricule. Ở đây cũng vậy nữa ha. Thì đây đó là cái làm chỗ chất xám ở thành não thấp. Et là, qu'est-ce que vous pensez? Là các chị nghĩ gì? Nó có cái độ chất xám bên trái vỏ não. Il y a une grosse malformation du cortex dans la région temporale interne. On ne reconnaît plus le cortex normal, il est épaissi. Đây nguyên cái đám này đó là bức tường vỏ não vùng thái dương trong. Nguyên cái bức tường vỏ não vùng thái dương trong. Aussi discuter trop de circonvolutions un peu partout dans le cerveau, mais ça c'est plus difficile à voir. Cũng có thể thêm là gì? Là cái rất là nhiều cục não lan tỏa hết, nhưng mà thật sự hình ảnh nó rất khó nói. Et là, qu'est-ce que vous pensez? Hình này thấy gì bất thường? Il y a une petite atrophie du cortex ici, c'est une petite cicatrice après un traumatisme, une infection. Chúng ta thấy cái chỗ này có một cái teo vỏ não di chứng ở vùng thái dương này. Chúng ta không thấy cái hình ảnh vỏ não nữa, có thể di chứng của một cái chấn thương hoặc là cái nhiễm trùng. Toutes les lésions qui touchent le cortex peuvent donner une épilepsie. Tất cả những cái tổn thương nào, tổn thương của vỏ não đều có thể gây ra động kinh. Qu'est-ce que vous pensez là de ce? Hình ảnh này thấy cái gì? Nó là độ chất xám. Des nodules de substance grise dans la paroi des ventricules.
reticules, c'est encore des hétérotopies multiples. Đó, chúng ta thấy rất là nhiều nốt chất xám trên thành não thất, hai bên thì nó là cái làm trội chất xám thành não thất. Souvent on ne voit pas d'anomalie du cortex, mais en fait le cortex il est un peu mal formé. Si on fait des reconstructions 3D, on voit qu'il y a trop de sillons qui sont une forme un peu bizarre. Cái này thì nguyên cái vỏ não này chúng ta thấy hơi bất thường, không rõ lắm. Và trên cái hình mà tái tạo 3D chúng ta có cái bề mặt của cái sọ, cái bề mặt của cái bánh vỏ đại não thì chúng ta thấy là cái vỏ não, vùng não rất là nhiều, rất là bizarre, bất thường. Et là, ils sont avancés. Thấy cái gì trên này? C'est pareil. Tương tự như cái cao này. Il y a des nodules qui ont le même signal que la substance grise sur toutes les séquences. Những cái nốt trên thành não thất có tín hiệu như chất xám trên tất cả các chuỗi xung. Ça prend pas le contraste. Không bắt nút tương phản. Mais en plus, il y a une petite bande de substance grise qui va du ventricule à la surface, c'est pas normal. Và thêm nữa chúng ta thấy một cái dải chất xám ngay từ vỏ não mà nó chạy tới cái thành não thất luôn. Thì cái này là không bình thường rồi. Là, la position des sillons est bizarre, c'est pas normal, ça non plus tout ça. Tất cả cái sillon, cái cạnh vỏ não, cái kiểu này, cái kiểu rất là bất thường. Ça, c'est du T1 inversion récupération. Đây là chuỗi xung T1 não hình. C'est fait pour bien voir la différence entre la substance grise et la substance blanche. Cái não hình này thấy được tương phản với chất xám, chất xám rất là tốt. Si vous avez un bon 3D T1 échogradient, il n'y a pas besoin de faire ça, parce que souvent ça suffit pour bien voir la différence. Nếu chúng ta làm được một cái T1 radian 3D mà đẹp rồi á thì cũng đủ để đánh giá, không cần tới cái chuỗi xung này. Distinguer cette séquence avec le cire. J'utilise pas le cire. En T1 inversion récupération, l'air est blanc déjà. C'est pareil. Ça veut dire quoi, cire? Yes. Cire sensitive inversion récupération. Ouais, je sais pas. Ça dépend des machines, je pense. Le nom des séquences, je pense que c'est 3D. Oui. On peut faire du 3D version récupération aussi. Oui. Je pense que le nom des séquences dépend des constructeurs, on n'a pas forcément le même constructeur. Tôi hỏi, tại vì cái chuỗi xung này trước giờ mình đã thấy những cái chuỗi xung này sau này nó gần như trở thành một cái chuỗi xung routine rồi, nhưng mà có những máy không làm được cái này nha. G không có được chuỗi xung này, máy GE không có chuỗi xung này. Philips có, Siemens có. Sau có một cái chuỗi xung mới sau này nữa, các chị nếu một lần năm ngoái đi học có thấy là người ta nói chuỗi xung về CSIR. Còn cái này thêm một não định, cái chuỗi xung CSIR đó thì thường là nằm trên máy 3T mới có, nó là hình ảnh y chang như vậy nhưng mà cái độ phân giải nó tốt hơn, nó đẹp hơn. Hiện tại cũng đang sáng tạo nó trở mặt như vậy đó, nhưng mà hình ảnh nó nét nó rõ hơn. Còn đó là không phải bỏ cái chuỗi xung đó. Il y a une séquence qu'il ne faut pas faire dans les épilepsies, c'est les 3D T2. 3D T2, comme voir le flux de LCR, ce genre de choses-là. Parce que ça montre bien l'anatomie, mais ça ne montre pas du tout les anomalies de signal. Il faut oublier. Cái động kinh thì đừng có làm 3D T2. Tại vì có cái gì ta nghĩ chẳng thì tổn thương vỏ não rồi, thì chẳng không thấy được, nhưng mà 3D T2 thì làm. Le 3D faire c'est bon, mais le 3D T2 c'est pas. Nếu mà động kinh thì bỏ trong đầu cái T2 3D. Nếu mà làm T2 cái là T2 đây. Oui, celui-là, qu'est-ce que vous en pensez? Cái hình này thì các chị nghĩ tới cái gì? Cái giống nhưng mà không phải giống mà. Đời không như mơ. Il y a deux sortes de choses. On voit des nodules dans la paroi des ventricules. Có hai loại tổn thương. Đầu tiên là các nốt trên thành não thất. Ils n'ont pas le même signal que la substance grise, donc c'est pas des hétérotopies. Tín hiệu không tương tự chất xám, thì đó không phải là làm chỗ chất xám. Il y a des lésions multiples du cortex. Ça, vous connaissez? Và tổn thương đa ổ vỏ não. Các chị biết cái này là cái gì? C'est la sclérose tubéreuse de Bourneville. Đó là bệnh sơ cũ của Bourneville vậy. Cái này hôm qua đã nói rồi. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Cái này thấy được cái gì? Giải chất xám. Hay là gọi là não hai lớp, chất xám hai lớp. Il y a une bande de substance grise dans la substance blanche. Ce sont des hétérotopies en bande. Chúng ta thấy được cái
cái dải chất xám nằm trong chất trắng. Đây cái dải chất xám nằm trong chất trắng thì đó là làm chỗ chất xám dàn dải. Habituellement, c'est surtout le cerveau, parfois c'est partiel, surtout en arrière, comme ici. Cái lạc chỗ chất xám dàn dải thì thông thường nó sẽ lan tỏa cả bán cầu, nhưng mà đôi khi nó có thể khu trú, ví dụ nó khu trú riêng phía sau đó thôi. Cái này trên CT bóng phép thì chụp CT động kinh chụp hôm nay. Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette lésion? Các chị nghĩ gì về cái khối này, cái tổn thương này? Các chị nghĩ về gì về cái tổn thương này? Cục dạng chất xám nhưng mà nó làm cục Est-ce que c'est une tumeur ou pas? Cái này có thấy không? Voilà, il n'y a pas d'effet de masse, mais au contraire, le ventricule est un peu élargi. Không có cái hiệu ứng nhón chỗ. Si vous faites du T2, du flair habituellement, il n'y a pas d'œdème autour. Khi làm T2 hoặc T3 thì chúng ta sẽ không thấy phù xung quanh Habituellement, ça prend pas de contraste. và không có thuốc tương tác. On peut avoir des grosses hétérotopies qui ressemblent à des tumeurs. Đó là những cái khối mà lạc chỗ chất xám rất là lớn, tương nó giả u. Si vous avez un doute, vous pouvez faire une spectroscopie, vous verrez que c'est la même chose que le cerveau normal. Đó. Nếu trong trường hợp nghi ngờ chúng ta làm cái phổ thì chúng ta sẽ thấy đó là cái phổ của cái não bình thường. Donc là, il y a le NA, là, il y a la créatine, la choline elle est augmentée. Đó là nền tảng của cái phổ não bình thường. Ça, c'est normal ou pas? Cái này bình thường hay không bình thường? cái này nó teo một bên luôn á. Des grosses malformations du cortex de l'hémisphère cérébral. Nguyên cái đám này là bất thường bẩm sinh của cái vỏ não, bất thường bẩm sinh của vỏ não. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các chị thấy gì trên trên này? Xì xong nào nó lớp lót sáng. Le ventricule est un petit peu déformé, là, des bandes de substances grises qui va du ventricule vers la surface. Đó, cái não thất bên nó hơi biến dạng và có một cái dải chất xám nó đi từ não thất bên ra tới cái vỏ não qua khí nhẹ. C'est une schizencéphalie fermée, c'est une fente dans le cerveau avec de la substance grise sur les bords. Đó, cái trường hợp này đó là người ta gọi là cái schizencephaly nhưng mà cái dạng flow, nghĩa là một cái đường ngầm nó đi từ trong cái não thất ra cái con dưới nhẹ và trên cái thành đường ngầm đó là chất xám, nhưng mà trong trường hợp flow tại vì hai cái mép nó sát nhau thì người ta gọi là dạng flow. Vous voyez, il y a un petit vaisseau là en face. Hein. Parfois, quand il y a des malformations du cortex, c'est des vaisseaux un peu bizarres en face. Và chúng ta thấy có một cái mạch máu nhỏ ở đây. Đôi khi có những cái bất thường bẩm sinh của vỏ não thì ngay đối diện cái vị trí vỏ não bất thường đó chúng ta thấy một cái mạch máu hơi bất thường nằm ở vị trí đó. Il y a toujours ici, il y a souvent là comme ici ou ici. Là, c'est une schizencéphalie. Il y a deux chez le même patient. Schizencéphalie fermée, schizencéphalie ouverte. C'est bordé de substances grises. Do đó đối với cái schizencephaly nó có hai dạng đóng và dạng mở. Ví dụ cái dạng này là dạng mở là hai cái mép nó mở ra, còn cái dạng này dạng đóng là nó khép lại. Và đối với cái schizencephaly này luôn luôn trên cái thành của cái đường ngầm này đó là chất xám, luôn luôn trên cái thành đường ngầm đó là chất xám. Schizencéphalie, il y a toujours une injection du septum, une destruction du septum. Đó đa phần khi mà trong cái schizencephaly này sẽ kết hợp với lại bức xạ máy trong suốt. Schizencéphalie ouverte, habituellement, il y a des vaisseaux dans la fente. Ça, c'est pas une malformation artériovéneuse, c'est juste des vaisseaux qui passent pas au bon endroit. Thường cái schizencephaly và dạng nhỏ này có kèm cái bất thường tĩnh mạch nằm ở cái vị trí này đó. Il n'y a pas d'indication d'arthriographie, c'est jamais de malformation vasculaire. La schizencéphalie, c'est un accident ischémique anténatal. Il y a les artères qui se bouchent, ça forme un AVC. Đó, cái schizencephaly, cái nguyên nhân của nó là do nhồi máu trong bào thai nó gây ra cái này. Đó. Si ça se fait très tôt, les artères après elles se reforment, mais elles ont un trajet anormal. Đó thì trong những trường hợp do những cái AVC, những cái tai biến mạch máu não trong bào thai nó gây ra cái này thì có những cái mạch máu nó sẽ chặn cái đường đi bất thường của nó. Ça, c'est un scanner qui a été interprété normal. Đây là một cái CT mô tả bình thường. C'est la vérité.
Là, on voit thực tế nó có những cái trường hợp vậy đó. le cortex est très épais et tout lisse, parce que pas de circonvolution, il y a juste 3 circonvolutions par hémisphère, c'est pas normal du tout. Và chúng ta thấy cái gì bất thường, chúng ta thấy cái bộ não dày quá dày luôn mà chúng ta không thấy được cái lạnh bộ não hết. Nguyên cái này cái bản tường thì nó có được 2 hoặc cái 3 cái lạnh bộ não thôi. Bộ não rất dày và nó trơn láng, không có cái lạnh bộ não. Ces malformations corticales diffuses sévères, la lysencéphalie, c'est souvent génétique, ça risque de recommencer chez les autres enfants. Và cái này đó là một cái bất thường sinh là lysencéphalie, là một cái bất thường rất là nặng, lysencéphalie toàn bộ luôn, và nguyên nhân của nó là do di truyền. Parfois c'est un petit peu moins sévère, la pachygyrie, lysencéphalie, c'est quand c'est tout lisse, pachygyrie, c'est quand il y a peu de circonvolution trop épaisse. Cái này nhẹ hơn. Nếu mà lysencéphalie thì toàn bộ cái bộ não trơn láng hết, nó chỉ có một hoặc hai đoạn thôi. Còn đối với cái trường hợp là pachygyrie là nó cũng tổn thương vậy nhẹ hơn, nó có bộ não cũng dày nhưng mà nó còn được một cái số cụm não nó nhiều hơn so với lại cái thằng lysencéphalie. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Cái chị nghĩ gì về cái này? C'est ce qu'un scanner qui était interprété normal. Cái CT cũng nói là bình thường luôn. Cái này là cái dạng mà microsurgery nó giả. Vous voyez, le cortex est trop épais. Et là, c'est un petit peu trop épais. Cái bộ não ở hai cái vùng này cái thì dày, rất là dày, cái này thì dày hơn, cũng dày mà không bằng cái nó bên trái. Un épaississement du cortex autour des vallées sylviennes, c'est une polymicrogyrie qui touche les vallées sylviennes. Cái này dày bộ não ở cái vùng thủy đảo hai bên như vậy đó thì nó là cái polymicrogyrie. Parfois c'est plus difficile. Là, chez cet enfant, par exemple, c'est juste un peu flou. C'est pas parce que les images sont de mauvaise qualité, c'est parce qu'il y a des toutes petites hérotopies, que la jonction substance grise, substance blanche est floue partout. Cái hình này thì khó hơn, hình nó hơi flu, cái hình nó hơi mờ không phải là do chất lượng hình ảnh, cái hình nó hơi mờ lan tỏa không phải là mà do cái tình trạng là gì, là chỗ của lan tỏa những cái chất xám ở dưới mỏ nên cái hình nó mờ. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Cái chị nghĩ gì về cái này? Un garçon de 15 ans qui a des hallucinations visuelles. Đứa nhỏ đó, con trai 15 tuổi và nó bị ảo giác, ảo thị. Et le cerveau qui est un peu trop lisse en arrière, donc il est là aussi. Cái vỏ não vùng trọng này, nó lít, nó trơn lại. Cette polymicrogyrie, il y a trop de circonvolutions, trop petites, on dirait que c'est lisse. Il y a trop de circonvolutions. Đây có thể là polymicrogyrie và cái vỏ não rất nhiều cái cụm não nhỏ nhỏ đi chứ đó. Có tiêu chuẩn nó phân biệt hay nó các bạn nó cũng trơn trơn tí. Et ça, c'est normal ou pas? Cái này bình thường hay không? Cái đại đáng câu. Une grosse malformation d'un hémisphère cérébral, on appelle ça demi-mégalencephalie. Bất thường và bộ cái nửa bán cầu bên phải nó gọi là demi-megalencephalie, tập lớn dạng lớn, tập bự nửa bán cầu. Les chirurgiens, dès qu'ils voient un ventricule dilaté, ils mettent une dérivation dedans, mais ça sert à rien. Bác sĩ Hoàng thấy cái não thấp nó dạng dạng đặt cái ống sông vô, cái sông những lương vô nhưng mà không có giá trị gì hết. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các anh chị thấy gì? Cái này là cái gì? Cái này là T1 Rajan này. T1 Rajan chúng ta không bị chắc chắn sao rất rõ, còn cái này T1 đặc biệt. Il y a trop de circonvolutions, trop petites autour des vallées sylviennes, des insulas, c'est bilatéral. Cái vùng Valesinian hai bên này, cái cuộc não rất là nhiều và liên tiếp. Cái là polymicrogyrie. Quand on a des polymicrogyries bilatérales et symétriques, parfois c'est des syndromes génétiques, c'est des maladies génétiques. Nếu chúng ta thấy polymicrogyrie hai bên và đối xứng thì phải coi chừng đó là bệnh lý di truyền. En fonction du gène, ça sera plutôt frontal, plutôt occipital, plutôt vallée sylvienne. En fonction des gènes, la localisation des polymicrogyries est différente. Tùy
tùy theo bị cái gen nào, tùy theo cái gen nào bị, nó có thể là vùng trái, vùng thái dương, vùng chậm. Là, il y a juste des petites anomalies de la forme des sillons en arrière, dans la région pariétale. Vùng đỉnh hai bên, những bất thường về cái sillon, những cái mạch máu não. Quand on n'a pas l'habitude, on peut rater des choses comme ça, mais après ça devient évident. Khi mà chúng ta chưa quen là chúng ta bỏ sót những cái tổn thương này, mà từ từ quen nó sẽ thấy. Là, il y a une petite zone de malformation du cortex ici. Đó là bất thường vỏ não ở cái vị trí này. Si vous avez le temps dans les épilepsies, vous pouvez faire des reconstructions 3D à partir d'une séquence 3D T1 ou 3D FLAIR, c'est en 3D FLAIR. Nếu với thần kinh thì từ cái nội dung 3D T1 hoặc 3D T2 FLAIR, chúng ta thấy vì cơ bản cái hình thái của cái vỏ não, bề mặt vỏ não như vậy chúng ta thấy. Parfois sur circonstruction, on voit mieux les anomalies que sur les complexes. Đôi khi trên cái hình thái tập 3D này chúng ta thấy rõ cái bất thường hơn là trên những cái khác được các bạn. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Các anh chị nghĩ gì về cái này? Bilan d'épilepsie. Khảo sát trong kinh. Alors par ici, bon, déjà il y a les vallésiviens n'ont pas la même forme. Đầu tiên là cái vallésivian hai bên nó không có giống nhau, hình dáng không như nhau. C'est mal formé de ce côté. Đó bên phải là bên bất thường. On voit bien la différence entre les substances blanches, le cortex a une épaisseur normale. Bên trái chúng ta thấy là cái vỏ não bình thường, chúng ta thấy được cái phân biệt chất trắng và chất xanh rất là rõ. Le cortex est épaissi, on voit moins bien la différence entre les substances blanches. Còn bên phải thì chúng ta thấy cái vỏ não hơi dày hơn và cái phân biệt chất trắng chất xanh không rõ nữa. Vous voyez autre chose? Và cái gì khác nữa? Có cái cục đen đen gì đó. Probablement une petite hétérotopie ici. Một cái chút xíu, một cái nốt nhỏ nhỏ của cái lạc chỗ chất xanh. Vous voyez autre chose? Cái gì nữa? Cái gì nữa? Moi je vous dis l'épilepsie gélestique. Cái này epilepsy về cái genetic, về giống như nãy em nói là cười vô cớ hoặc khóc vô cớ đó. Ở dưới não cấp 3 đó. Il y a un amartome hypothalamique ici, les mêmes énormes, c'est tout ça. Nguyên một cái hàm ở cái vị trí này, một cái hàm rất lớn. Si vous n'avez pas la clinique, vous pouvez rater même des grosses lésions. Do đó khi không có lâm sàng có thể bỏ sót ngay cả một số rất là lớn. Ça illustre le fait que quand il y a une lésion, notre cerveau il arrête de travailler. Il est content d'avoir trouvé une lésion, il arrête de travailler. Dans les épilepsies, dans d'autres pathologies, il faut que je continue à chercher. Do đó thông thường cái quan là gì? Khi mà chúng ta thấy một cái tổn thương là mừng lắm rồi, đồng ý với tổn thương rồi, thôi chấm dứt. Nhưng trên nguyên tắc khi thấy một tổn thương trong đồng kinh cũng giống như trong bệnh lý khác, khi thấy một tổn thương phải đi tìm xem còn tổn thương khác nào hay không. Alors là, c'est un aspect de dysplasie corticale focale. Tiếp theo là loạn sản khu trú vỏ não. Petite lésion qu'on ne voit pas au scanner, qu'on voit seulement en IRM. Một cái tổn thương nhỏ không thấy trên CT, chỉ thấy trên ống tượng mà thôi. C'est un hypersignal flair triangulaire avec une base au niveau du cortex et une pointe vers le ventricule. Đó là một cái tổn thương tăng tín hiệu trên T2 flare hình tam giác, cái đáy nó áp vào vỏ não và cái định hướng vào bên trong. Ça donne des épilepsies très sévères. Les gens ils font parfois 10, 30 crises par jour. Cái này nó gây ra những cái cơn động kinh rất là nhiều, có thể là cả chục cơn một ngày. C'est ce genre de lésion qu'il faut chercher en IRM. Những cái loại tổn thương này phải đi tìm trên ống tượng. Vous guérir le patient en enlevant la lésion. Khi mổ lấy cái này ra thì nó sẽ
là, il y en a une ici. Một cái tổn thương ở đâu? Et de ce côté, est-ce que vous voyez une lésion? Bên đối bên có thấy tổn thương hay không? Dans la clinique, c'est pas facile. Không lâm sàng thì rất là khó. Toujours demander la clinique, notamment dans les épilepsies. Luôn luôn phải có lâm sàng, đặc biệt trong cái động kinh. Bên này thấy Là, le neurologue il vous dit épilepsie précentrale, il faut chercher en avant de la région centrale à gauche. Mà là lâm sàng và thần kinh nói là đây là một cái động kinh trước trung tâm bên trái, do đó phải đi tìm ở cái tổn thương ở cái hồi trước trung tâm bên trái. Là, vous voyez une circonvolution, elle est un peu blanche entre les deux. Autour du cortex, c'est blanc. La jonction substance blanche est trop blanche. Đó, một cái tổn thương ở cái vị trí này, cái ranh giới giữa chất trắng và chất xám ở cái vùng não này rất là trắng. Cái vị trí ranh giới giữa chất trắng và chất xám rất là trắng. C'est encore une petite dysplasie corticale focale. Nó cũng là một cái loạn xạ của chú bò não. C'est ça que vous cherchez. Đó là những cái phải đi tìm. Il faut absolument parler de la clinique. Luôn luôn bắt buộc phải dựa vào cái lâm sàng. Et là, comment c'est là? Cái này các anh chị nhìn thấy gì? Thấy cái gì? cũng bên phải sừng cá. Thấy cái gì bất thường ở trên cái này? Épilepsie frontale droite. Động kinh trắng phải. Là, il y a une bonne différence entre les substances blanches et là c'est flou. Bên trái chúng ta thấy phân biệt chất trắng với xám rất là rõ, còn bên phải nó bị mờ. C'est encore une petite dysplasie corticale focale. Đó là vẫn là một cái loạn xạ của chú bò não. Bon, il y a beaucoup de nouvelles technologies dans l'épilepsie. Si on a une IRM 7 Tesla, 11 Tesla, on fait des super trucs, mais on n'a pas toujours une IRM 7 Tesla. Trong cái động kinh thì có rất nhiều kỹ thuật mới, có thể là 7T hay 10T, trong 7T, 10T thì có càng mấy càng cao thì có càng cái kỹ thuật khảo sát là nhiều, nhưng mà không phải lúc nào chúng ta có 7T, 10T chúng ta làm. Il y a des logiciels qui permettent de détecter automatiquement les petites dysplasies. Và cái phần mềm nó tự động phát hiện tổn thương cho mình. Chúng ta lúc đó là coi như là nó kịp hết rồi đó. Ça marche pas bien. nhưng nó làm nhưng mà không tốt đâu, nhưng mà Faire de la construction 3D, je l'ai dit aussi, je sais pas si j'en ai. Qu'est-ce que vous pensez de celui-là? bên này các chị thấy cái gì không được? Épilepsie, retard psychomoteur, c'est pas bien localisé. Động kinh và chậm phát triển ở trong cộng đồng thì cái này đơn giản thì không khu trú rõ lắm cho chúng ta. C'est un peu flou, la jonction substance B, substance blanche en arrière, c'est un petit peu flou. Là, c'est assez net, en arrière, c'est plus flou. Cái phần phía trước nè, cái phân biệt chất trắng xám nó rõ, còn cái phần phía sau này cái phân biệt chất trắng không rõ, nó mờ, nó nhòe. Vous voyez autre chose? Và thấy cái gì khác nữa không? Ça, c'est un cerveau normal, ça, c'est le cerveau du patient. Est-ce que vous voyez une différence? Đây là cái não của người bình thường, còn cái đây là cái não của cái bệnh nhân đó. Thấy hai cái này có gì khác nhau? Il y a moins de sillons, moins de circonvolutions chez ce malade que chez quelqu'un de normal. Đây bình thường đây ha, còn bệnh nhân này chúng ta thấy cái gì? Chúng ta thấy ít cái cụm não, ít cái cánh vỏ não hơn. Donc des fois, il y a des choses qui sont plus faciles à voir en 3D qu'en 2D. Do đó đôi khi có những trường hợp trên hình 3D chúng ta thấy rõ hơn trên hình 2D.
On a d'autres causes d'épilepsie, il y a le syndrome de Sturge-Weber par exemple. Chúng ta qua những cái nguyên nhân khác của động kinh, có thể là cái hội chứng Sturge-Weber. Des enfants ou des patients qui ont un enjeu sur la figure au niveau du front, des paupières supérieures. Một đứa nhỏ, một bệnh nhân có một túi máu ở vùng mặt bên trên. Souvent ils auront des calcifications du cortex en arrière, du même côté de l'enjeu. Thường trên CT chúng ta thấy sẽ có phôi ở vỏ não cùng bên với lại cái angioma ở vùng mặt. Il va y avoir un enjeu de la choroïde oculaire qui est ici. Đó có thể có angioma ở võng mạc nữa. Et puis souvent il y a une prise de contraste de la méninge en arrière. Và cái vùng đó, cái vùng tổn thương này sẽ bắt thúc tương phản cái màng não. Souvent s'il y a une hypertrophie du plexus choroïde de l'autre côté. Rất thường gặp là kèm theo là tăng sản của cái đám rối mạch mạc cùng bên. Ça c'est l'équivalent d'une thrombophlébite anténatale, il y a les veines de ce côté-là qui sont bouchées, le sang veineux il a du mal à sortir du cerveau, il va passer d'une part dans la bimaire et puis vers le plexus choroïde. Nên cái nguyên nhân của nó là do huyết khối tĩnh mạch trong bào thai. Khi mà huyết khối tĩnh mạch trong bào thai như vậy thì máu ở màng não nó không chạy về những tĩnh mạch màng não để về các xoang được, và nó tìm đường khác nó chạy về vùng cái đám rối mạch mạc này nên nó giảm lớn. Ça habituellement c'est pas familial, c'est un accident. Cái này không phải là bệnh lý di truyền. Parce qu'il y a à la fois des anomalies cutanées, des anomalies cérébrales, mais c'est pas familial d'habitude. Tại vì tại sao người ta nhét cái bệnh này nó nằm trong cái nhóm Fakubato? Vì Fakubato là cái nhóm hội chứng da thần kinh di truyền. Thì trong cái nhóm đó là do di truyền, thì tại sao người ta nhét cái này vô? Thì nó tại vì nó có da và nó có thần kinh, nhưng mà cái này không phải di truyền, cái này chỉ là một cái tai biến cho bào thai thôi. On a une lésion corticale avec des images de bulles de savon, c'est net. Chúng ta thấy một cái khối tổn thương ở bào não với hình ảnh giống như là bọt xà phòng thì nó là DNS. Ça aussi, parfois les dinettes elles érodent l'os, elles sont en contact de la voûte, elles entraînent une érosion osseuse. Và đôi khi đây cũng là một cái DNS khác, và đôi khi cái DNS này nó nằm sát cột sọ và nó làm lõm bản trong cột sọ. Ganglioma. Đây cái ganglioma. Un autre. Một cái khác là ganglioma. Petit guillaume de Palmade, une dinette, on ne sait pas. Et ça, qu'est-ce que vous en pensez? Cái này thì chỉ tới cái gì? Cái chỉ tới cái gì? Un homme de 60 ans, il fait une première crise d'épilepsie. Đó. Cũng là động kinh. Qu'est-ce qu'il a fait comme crise? Trong trường hợp này cái cơ của nó sẽ là như thế nào? Cái cơ động kinh của động kinh như thế này sẽ cái vị trí giải phẫu nó tương ứng với cái cơn, nếu là vị trí giải phẫu này thì nó gây ra cái cơn gì? Il a probablement fait une crise partielle motrice. Nó sẽ là những cái cơn động kinh khu trú về vận động. Où est le sillon central du côté gauche? Trước trung tâm bên trái, bên phải. Je marche plus. Il est ici, probablement. Ở bên trái có chỗ đó có gì không? Il y a le sillon précentral qui reçoit le sillon frontal supérieur. Đây là cái rãnh trán trên. Le sillon post-central qui reçoit le sillon intrapariétal. Cái đó là cái rãnh sau trung tâm. Le gyrus précentral un peu plus épais que le post-central. Cái hồi trước trung tâm thì dày hơn cái hồi sau trung tâm. L'image de boule de la motrice de la main. Cái rãnh trung tâm đó có hình ảnh giống như cái boule, cái bóng. Donc là, il y a une lésion probablement en plein dans la motrice de la main de ce côté-là. Thì cái tổn thương giống như là một cái khối ở ngay cái vị trí của cái vị trí của bàn tay ở bên phải. Bon, ça c'est un méningiome. À partir d'un certain âge, il faut injecter même pour chercher une tumeur. Đây là cái meningioma. Với một số trường hợp, một số nhóm tuổi thì chúng ta bắt buộc phải chích thuốc thương mại để tìm cái tổn thương. Les MAF peuvent donner crise d'épilepsie. Cái này có từ máu đi tập kinh. Les cavernos. Các nô.
avez tous vu le cavernome avec les logèques en hypersignal T1, T2, une couronne noire en T1, en T2. Cái cavernome thì được tín hiệu nó không đồng nhất, nó tăng tín ở trung tâm và nó có một cái viền đen xung quanh. Et ça, qu'est-ce que c'est? Cái này là cái gì? Céphalée brutale, crise partielle motrice. Đây là những cái xuất hiện một cái cơn động kinh đột ngột về vận động, khu chủ động vận động. Du T1, du T2, du SWI peut-être, je sais pas. T1, T2, SWI, có thể là SWI. Des lésions intracérébrales. Một tổn thương trong não. Il contient du sang, c'est blanc en T1, noir en T2, c'est un hématome récent. Trắng trên T2, đen trên xin lỗi, trắng trên T1, đen trên T2 thì là máu mới. Cet hématome il est rond. Cái hématome này nó tròn. Chaque fois que vous avez un hématome rond dans le cerveau, pensez à un cavernome qui a saigné. Đôi khi cho đó mỗi khi mà các anh chị thấy một cái khối máu tụ trong não nó tròn vo như vậy thì đó là một cái cavernome nó xuất huyết. Le cavernome habituellement il ne prend pas le contraste. Thông thường thì cavernome nó không có tương phản. Quand vous avez des tumeurs hémorragiques, des métastases hémorragiques, ça va prendre du contraste. Ngược lại những cái có thể là những khối u xuất huyết hoặc là những cái tổn thương di căn xuất huyết thì nó sẽ bắt tương phản. Bon, les gliomes de bas grade ont souvent des crises d'épilepsie. Đó là những gliom rất thấp thì luôn gây ra những cái cơn động kinh. Ça, vous connaissez? Cái này là cái gì? Các bạn thấy không? C'est la première cause d'épilepsie dans le monde. Đây là nguyên nhân gây động kinh đứng đầu trên thế giới. Sáng chẳng hạn. Ăn đồ sống. Si ça cause Si c'est đồ. des petits nodules, très le contraste ici. Parfois on a un petit truc à l'intérieur. Peut-être qu'on voit à l'intérieur le petit truc. Đó là những cái lớp nhỏ, những lớp nhỏ bắt tương phản về nha. Và đôi khi chúng ta thấy một cái đầu của sáng nằm ở trong cái tổn thương. C'est souvent des lésions multiples. Luôn đa phần là tổn thương đa ổ. Les différents stades radiologiques, il y a un stade où ça prend contraste avec de l'œdème autour, comme ici. Và ở nhiều giai đoạn hình thức khác nhau, có là giai đoạn cấp thì nó có thể phù ra ở xung quanh. Ouais. Parfois on a des lésions qui sont liées aux crises d'épilepsie, qui sont secondaires aux crises d'épilepsie. Đôi khi trên não chúng ta thấy những cái tổn thương là hậu quả của epilepsy, như động kinh, tổn thương hậu quả của động kinh. Ça peut poser des problèmes de dioxyde différentiel avec un accident ischémique aigu, par exemple. Cái công việc với lại những cái tai biến cấp, tế bào não cấp. On a des petites lésions thalamiques postérieures bilatérales en hypersie en diffusion, ce sont des lésions post-critiques. Đấy, những cái tổn thương mà tăng tín hiệu có thể có tản trên diffusion ở phần sau của cái đồ thị hai bên thì đó là tổn thương do sau điều trị, tổn thương do điều trị gây ra. Les lésions post-critiques, ça touche volontiers la partie postérieure du thalamus. Những tổn thương sau điều trị thường đa phần nằm ở phần sau của đồ thị, sau cơ. Aussi toucher le cortex. Đó là tổn thương phù não, vỏ não. Là, c'est une jeune femme qui est adressée pour suspicion d'accident ischémique aigu. C'est une jeune femme qui est adressée pour suspicion d'accident ischémique aigu. Đây là một phụ nữ trẻ nhập viện với nghi là một cái tai biến mạch não thấp. Elle a été retrouvée aphasique chez elle. Và thấy phát hiện là nói khó ở người này ở nhà. Fait l'IRM, c'est la diffusion, l'ADC, le flair. Và làm cái cụm từ cái này là cái diffusion, cái này flare, cái này diffusion, cái này là cái ADC. Il ne faut pas confondre ça avec un accident ischémique aigu. Phải không được lầm cái này với lại cái nhồi máu não. Ça n'a pas la forme d'un territoire artériel. Nó không có cái dạng khu trú trong cái vùng cung cấp của động mạch. Si c'était ischémique, ça serait à la fois cérébral antérieur, cérébral moyen, ça ne ressemble pas vraiment à un AVC. Nó không có khu trú nên nó không phải cái dạng của nhồi máu động mạch. On n'a pas de grosse lésion de la substance blanche alors que la lésion du cortex est étendue. Đó, không có tổn thương của chất trắng, chỉ có tổn thương của chất xám hoàn toàn.
C'est une jeune qui a fait une crise d'épilepsie prolongée, c'était des lésions cosmétiques. Đó là một người trẻ có những cái cơn động kinh kéo dài rồi đó, tổn thương tổn thương sau động kinh, sau cơn. Maintenant, on fait beaucoup d'imagerie pour les accidents ischémiques aigus. Parfois, on a des pseudo-strokes. Bây giờ chúng ta trong cái tay của máu não chúng ta làm chẩn đoán rất là nhiều. Đôi khi có những cái hình ảnh đó là gọi là giả stroke, giả tai biến. Toujours penser aux lésions post-critiques. Luôn luôn phải nghĩ đến những cái tổn thương sau cơn, sau động kinh. Des questions sur l'épilepsie? Các anh chị có câu hỏi nào về vấn đề động kinh không? Có một cái hình hồi nãy thầy chiếu lên thì có thể các anh chị hơi ngạc nhiên là cái hình ở cái vị trí thủ cung CT hai bên. Ông thầy nói là cái bộ não rất là dày, cái CT bộ não rất dày, thủ cung CT hai bên, nhưng ông thầy đặt đó là polyneuropathy. Nếu mà bình thường trên cái CT mà bộ não dày như vậy thì nó phải là pachycephaly, sensory. Nhưng mà tại sao trong trường hợp này cái bộ não dày như vậy đặt là polyneuropathy? Tại vì sao? Tại vì polyneuropathy nó là những cái cụm não nhỏ rất là li ti, nhưng vì lát cắt nó dày, khi mình có một cái lát cắt dày đó là một cái poly mặt xe thì chúng ta thấy bộ não rất là dày. Còn nếu mà chúng ta làm những lát cắt mỏng thì chúng ta sẽ thấy nhiều cụm não mỏng và li ti, nhưng mà khi chúng ta rì công lại hoặc chúng ta chụp một cái lát cắt dày thì nó là nguyên một cái bề dày của nhiều cụm não nó chồng lên nhau thì nó tạo ra hình ảnh dày của não. Trên cụm từ cũng là vậy luôn, có hình ảnh phía sau cái hình ảnh chậm thầy đọc là polyneuropathy, nhưng mà chúng ta thấy cái bộ não rất là lít, rất là trơn láng, nhưng đó là do cái bề dày của lá cắt. Nếu chúng ta coi lại trên những lá cắt chúng ta thấy mỏng mỏng thì chúng ta sẽ thấy được nhiều cụm não nhỏ. Des fois, c'est le vasculaire par rapport à la terre. Có những cơn động kinh, ví dụ người ta gọi là động kinh mà thực vật theo đau bụng chẳng hạn, thì ông thầy nói là trong giờ đó cũng là cụm từ và có thể tổn thương ở vùng bên trong. Des fois, les crises, elles sont un peu bizarres. C'est important d'avoir un neurologue qui connaît bien l'épilepsie. Do đó những cái trường hợp có thể là vì cục pizza thì bác sĩ thần kinh người ta sẽ biết trường hợp này là cái động kinh, cái triệu chứng rất là mơ hồ. Chuyện cắm bay thôi. Là, vous voulez faire 5 minutes de pause? Juste 5 minutes? Các chị có câu hỏi nào không? Nếu có chúng ta nghỉ 5 phút, sau đó Vous continuez? Vous voulez? hay học tiếp? Học tiếp hay là nghỉ 5 phút? Hả? 5 minutes, très court.